sức mạnh là đây, quyết chiến quyết thắng là đây. Chúng ta khẳng định với thế giới rằng Quân đội Nhân dân Việt Nam là đội quân chiến đấu, đội quân công tác, đội quân lao động sản xuất, và trong lĩnh vực phát triển công nghiệp quốc phòng để thực hiện tự lực, tự cường, tự vệ, lương dụng hiện đại. Rất mong các ông chí thể hiện rõ vai trò.